Chào con gái. Chú chào con. Chú tặng con nhá. Chị chú là ông chú. Ừ, thế con đi cái này cộng cái này về cho lợn hay cho bò? Sao trời mưa mà không mặc áo mưa vào? Không có áo mưa à? Không có áo mưa. Rồi, hôm nay chú lại không có áo mưa. Cộng một cái này cũng khá nặng, có nặng không? Ừ, đấy nhà con bây giờ đồ ướt rồi, bây giờ con về thay đồ mới nhá. Ừ, ôi mọi người này. Con tên gì nhỉ? Con Mái à? Thế con về, bây giờ con về con thay đồ mới thôi. Đừng có mặc đồ này nữa mà lạnh nhé. Đồ này con mặc vào là lạnh, con về thay đồ mới liền nhé. Chào con nhé.